các bạn, hôm nay mình mang đến cho các bạn chiếc trực thăng vận tải hai cánh cực ngầu Chinook này. Nó có khoang hàng cực rộng, mở cửa đường sau có thể chứa tới 55 binh sĩ hoặc 11 tấn hàng hóa. Tốc độ tối đa là 315 km/h. Được mệnh danh là cần cẩu bay nhờ sức mạnh vận tải, nâng được nhờ hai cánh quạt siêu to. Bản thực tế thì có 3 cánh, nhưng trong bộ lắp ghép khi lắp 3 cánh nhìn cánh quạt sẽ không cân đối, nên mình lắp 4 cánh cho đẹp. Nó có 2 động cơ phản lực đặt dưới cánh quạt sau, không tạo lực đẩy trực tiếp nhưng cung cấp sức mạnh cực lớn cho hai cánh quạt. Hai bên hông phình to là cấu trúc chịu lực, bên trong nó có chứa nhiên liệu. Máy bay được trang bị 2 khẩu đại liên phía trước. Cùng lắp nào các bạn!
Hai con ốc này các bạn vặn chặt vào nhé. Tấm sau cabin xe này có hai lỗ hai bên, bắt sẽ không được đều nên chúng ta sẽ tạo ra một lỗ ở giữa.